Rồi thì An khu vực miền Nam vậy đi ha. Sáng này tập trung cho anh vô cái bồn cầu thông minh. Còn vô cái khu vực phía Bắc thì để đi nó lón. Để em xử lý. Anh em mình nghỉ trưa, cảm ơn anh em nghe. Dạ. Rồi. Mình ăn cơm sườn trứng hết nha. Cơm sườn em kêu 4 phần đi. 4 hộp. Dạ rồi, cho em 4 hộp sườn trứng nha, ngay chỗ địa chỉ cũ á, chỗ basic á. Dạ rồi, dạ rồi. Lấy nước cái em quay lại. 4 phần nữa không? 4 phần anh. Đó nên là ăn tốt không? Ê, anh em coi sao vậy? Ôi, có sao anh, có sao anh? Tốt đơn. Để em gọi, Đi khỏi lẹ. Rồi. Alo, chị hả? Chị cho em 3 phần thôi nha, tại ông kia ông xỉu rồi. Dạ. 3 phần địa chỉ cục hả? Ủa, ông xỉu. Ủa, ông xỉu.